morning again, and we are going to clean our village from the trash, make it a little bit cleaner. Are you ready? Sam, what are you doing? I'm taking chest And why are you doing that? because I want to clean our village. At least Look here and people here to take care of nature. So good to make the nature more clean. Our team is alive. Nhiều lũ lụt. Ông bắt đi. Ôi thôi. Ôi sao? Bây giờ không đi. Có sao không? Ôi giời ơi. Phúc nhận cái thằng Chỉ đang chỉ cần một người chỉ thôi. Đi cứng thế này. Từ từ. Ui giời. Đi đây. Đi đây. Oh my god. Ui. Theo đầu như thế. Chậm thôi. Ghê quá. Wow. Nặng quá. Ghê thằng hả? Mẹ thả móc đi ạ. Vâng ạ, mẹ tốt lắm. Cái này quá chuẩn rồi đấy. Được. Vâng, cảm ơn chú nha. Này thôi. He said that it's very good to organize this kind of thing. Wow. Vâng ạ, mẹ cảm ơn. Rồi, ôi mẹ cảm ơn Mia. Ồ, Mia xấu quá. Mẹ thả móc rồi Mia. Vâng ạ. Vâng ạ. Nhà đi nhặt rác vào, nhặt rác vào. Vâng, mẹ thả móc rồi ạ. Nhặt rác vào cái túi.
Put in the chest. No, in the gut. Here. Good girl. Good job. Thank you, Mia. Cháu à? Chết rồi, bẩn rồi. Chúng ta lấy cái khác nhé. So this was our Sunday morning trash cleaning. So made our village a little bit cleaner. Hello. Hey. Hello. Take some apples. We plan to continue cleaning next weekend. Thank you very much for watching, and if you like this video, give it a thumb up and share it with all your friends, and please write the comment and remember to subscribe to our YouTube channel. Okay, thank you, bye bye, and we wish you all the best. School balloon car.